Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chia sẻ ảnh cưới gây chấn động làng giải trí Hoa ngữ. Sáng nay, chỉ trong vòng vài phút, Weibo đã nghẽn vì số lượng truy cập quá lớn. Một dòng tiêu đề ngắn ngủi nhưng đủ làm hàng triệu con người bàng hoàng xúc động. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bất ngờ chia sẻ ảnh cưới, không phải tin đồn, không phải ảnh leak, không phải suy đoán. Chính hai người trong cuộc đăng lên, chỉ một bức ảnh, một dòng chữ mà như một quả bom cảm xúc nổ tung giữa làng giải trí. Bức ảnh đầu tiên được đăng là một tấm hình giản dị nhưng đẹp đến nghẹt thở. Triệu Lệ Dĩnh mặc váy cưới trắng tinh, kiểu dáng cổ điển, mềm mại như mây. Phùng Thiệu Phong mặc vest đen chỉn chu, đứng cạnh cô, tay nắm tay thật chặt. Không có đạo cụ cầu kỳ, không có studio hoành tráng, không có ánh sáng, điện ảnh, chỉ là hai người, đứng cạnh nhau, nhìn nhau bằng ánh mắt mà bất cứ ai chỉ cần nhìn vào cũng hiểu. Đây là tình yêu thật, cư dân mạng lập tức thống nhất gọi đây là ảnh cưới đẹp nhất năm 2025, bởi vì nó không chỉ là ảnh, nó là câu trả lời cho hàng nghìn câu hỏi trong nhiều năm qua. Họ còn yêu nhau không? Họ còn giữ gì cho nhau sau ly hôn? Liệu có một ngày tái hợp? Và hôm nay, tất cả như được giải đáp, không bằng lời nói mà bằng một khoảnh khắc tình yêu quay lại như chưa từng rời xa. Tấm ảnh cưới thứ hai được chia sẻ thậm chí còn khiến cư dân mạng xúc động hơn. Đó là khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong đứng phía sau, đặt tay lên bờ vai nhỏ của Triệu Lệ Dĩnh, còn cô thì quay đầu lại nhìn anh, mỉm cười ngượng ngùng như một cô gái mới yêu lần đầu. Phía dưới, dòng caption chỉ vỏn vẹn cuối cùng, chúng tôi cũng kịp trở về bên nhau, một câu nói nhẹ nhàng nhưng đủ khiến hàng triệu người nghẹn lại. Cuộc tình của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa từng bình yên. Họ từng yêu nhau thầm lặng, từng kết hôn bất ngờ, từng có một cậu con trai đáng yêu, rồi từng khiến cả thế giới bàng hoàng khi tuyên bố ly hôn. Sau ly hôn, họ không công kích, không tranh cãi, chỉ âm thầm cùng nhau nuôi dạy con. Điều khiến fan xúc động là dù đã chia tay, họ vẫn thường xuất hiện cùng nhau, nhưng chưa bao giờ công khai thân mật. Những đoạn clip lén ghi lại, anh đưa cô về xe, cô nhặt khăn đưa cho anh, họ cùng ngồi cạnh nhau trong buổi họp phụ huynh của con. Tất cả đều khiến người ta có cảm giác họ chưa từng rời xa, chỉ là đang tìm lại nhau. Và hôm nay, khi ảnh cưới được chia sẻ, mọi mảnh ghép đã hoàn chỉnh. Theo một nguồn tin thân cận, Triệu Lệ Dĩnh là người đề nghị trước. Cô từng nói có những thứ giữ lại mãi cũng chỉ làm mình mệt mỏi, còn đã yêu rồi thì không cần phải giấu nữa. Câu nói ấy khiến cả ekip lặng đi, vì ai cũng biết để một người như cô kín tiếng, thận trọng đưa ra quyết định này, có nghĩa là cô đã chắc chắn tuyệt đối về điều mà trái tim mình chọn. Còn Phùng Thiệu Phong, anh được cho là đã rơi nước mắt khi nhìn thấy bức ảnh cưới cũ trong hộp kỷ vật mà Triệu Lệ Dĩnh giữ suốt thời gian qua, và anh nói nếu được làm lại, anh vẫn muốn cùng em chụp lại những tấm ảnh này. Triệu Lệ Dĩnh cười, đáp lại, vậy thì chúng ta làm lại đi. Thế là bộ ảnh mới ra đời, nhưng không phải bộ ảnh cưới ban đầu, không phải trong quá khứ, mà là cho thời điểm hiện tại khi họ đã trưởng thành hơn, thấu hiểu hơn và yêu nhau một cách bình yên hơn. Tấm ảnh thứ ba là tấm khiến cộng đồng mạng bật khóc nhiều nhất. Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và con trai họ cùng nắm tay nhau dưới ánh nắng chiều. Cậu bé đứng giữa, bật cười tươi, đôi mắt trong veo. Triệu Lệ Dĩnh nhìn con, Phùng Thiệu Phong lại nhìn vợ. Cả bức ảnh toát lên năng lượng của một gia đình đã chờ đợi quá lâu để được ghi lại khoảnh khắc này. Fan hâm mộ gọi đây là bức ảnh gia đình đẹp nhất Cbiz năm 2025. Không chỉ Trung Quốc, truyền thông Hàn, Nhật, Mỹ, Singapore, Thái Lan đều đồng loạt đưa tin. Nhiều trang báo lớn như China Daily, People Daily, Sohu Entertainment, SK01, Dispatch, Korea, Weibo Hot Search đều đồng loạt sử dụng từ cảm động, cổ tích hiện đại, tình yêu quay trở lại, bức ảnh cứu rỗi Cbiz. Không ai ngờ rằng sau bao năm, cặp đôi này lại có một khoảnh khắc đẹp đến như vậy. Dưới bài đăng của họ, hàng triệu bình luận tràn vào trong vài phút. Cảm ơn vì đã không bỏ cuộc, anh chị làm ơn tái hôn luôn đi. Bức ảnh này chữa lành trái tim tôi, chờ ngày này lâu lắm rồi. Chúc mừng hai người, chúc mừng gia đình nhỏ. Thậm chí nhiều fan lâu năm bật khóc ngay trong livestream, cảm ơn vì đã trả lại niềm tin vào tình yêu cho chúng tôi. Trong cuộc phỏng vấn ngắn được quay cùng ngày, Triệu Lệ Dĩnh nhìn thẳng vào ống kính, giọng hơi run, sau tất cả, tôi nhận ra điều quý giá nhất không phải là danh vọng mà là người đứng cạnh mình, nắm tay mình vượt qua từng ngày. Cô dừng lại một chút, mỉm cười, và tôi biết, người đó vẫn luôn ở đây, không ai nói tên, nhưng cả thế giới đều hiểu. Khi phóng viên hỏi, anh có muốn nhắn gửi gì tới Triệu Lệ Dĩnh không? Phùng Thiệu Phong ngập ngừng vài giây, rồi nói bằng giọng rất nhẹ, cảm ơn em vì đã quay lại. Một câu đơn giản nhưng đủ khiến mọi trái tim tan chảy. Nó không chỉ là ảnh, nó là lời xin lỗi, lời tha thứ, lời cảm ơn, lời hứa và lời khẳng định rằng tình yêu dù đi vòng xa đến đâu, cuối cùng cũng sẽ tìm được đường về. Theo tiết lộ từ ekip, một trong những lý do khiến họ quyết định chia sẻ ảnh cưới lần này là vì con trai của họ. Cậu bé từng nói trong một buổi tối, con muốn có một bức ảnh gia đình giống bạn con ở trường. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nhìn nhau rất lâu, rồi họ hiểu dù thế nào, cả hai cũng nợ con trai mình một kỷ niệm trọn vẹn. Và bộ ảnh cưới lần này
thực chất là một món quà mà họ muốn dành cho con để con biết ba mẹ đã từng yêu nhau và tình yêu ấy chưa bao giờ mất đi. Khi buổi chụp kết thúc, ekip ra về trước, chỉ còn lại hai người đứng giữa sân vườn vắng, không máy quay, không ánh đèn, không truyền thông. Triệu Lệ Dĩnh khẽ chỉnh lại cà vạt cho Phùng Thiệu Phong, hành động nhẹ nhàng như thể họ chưa bao giờ rời xa. Anh nhìn cô, ánh mắt dịu dàng, chậm rãi hỏi, chúng ta có thể bắt đầu lại không? Triệu Lệ Dĩnh không trả lời, cô chỉ nắm tay anh, một cái nắm tay thôi, nhưng nó chứa đựng cả ngàn câu trả lời. Bức ảnh cưới hôm nay không phải là công bố tái hôn, nhưng là lời khẳng định mạnh mẽ nhất rằng họ không còn là hai người đã từng rời xa nữa, họ không phải tình cũ, họ là một gia đình và họ đã tìm thấy nhau lần nữa. Cư dân mạng nói tình yêu không phải lúc nào cũng bắt đầu bằng lời hứa, nhưng khi nó quay lại, nó là phép màu, và Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong đã cho cả thế giới nhìn thấy điều đó. Every step we take, it's clear. Destiny has brought us here. Through the storms we laughed and cried. Hands intertwined, we never hide. No need for words when hearts align. In your eyes I see the sign. Hold me close, don't let me go. Through the highs and through the low. With you by my side, I know home is where your heart will show. Rain falls down like endless tears, but your voice, it soothes my fears.